문이 닫힙니다. cái gì con gì vậy chị? Có gói chè ra đi. Chị muốn này. Ừ. Sao với mẹ năm? 예, 미성년자일지도 모르는 것 같습니다. 말 안 했겠죠. À, vậy rồi. Đây là nước gạo nè. Rồi cái này là nước ngô á. Ngon. Không có, tí là không có. Cái đấy à? Bây giờ thì mình sẽ đưa ra cái này. Ý mẹ nói là con quẹt xe cửa nó cho con quẹt một lần và con đi vào sai cửa. Con hiểu chưa? Con phải khôn lên một chút. Nhưng mà nhìn như sắp mưa ấy. I've been waiting, but every time I think about you, baby, I wanna take it slow. 반갑습니다. 오늘도 올리브영입니다. Hello mọi người. Đây là từ đâu mình mua ở Olivia. Nhưng mà mình không lấy từ Olivia tại vì nó mất tiền. Cái gì đấy? Hand cream là một cái file của Utrecht. Tiếp theo là một thỏi son của Peripera. Cái này là một không là khá là xinh. Đó, xịt khóa makeup. Mình không biết là cái này dùng tốt không, nhưng mà mình đã mua vì mình đang thiếu nó. Tiếp nữa là để mua quần tất. Tiếp theo xịt Snorkel. Cái này thơm phết. Sữa rửa mặt của Dr. G. Như 25.000 won cho 2 hộp. Tính ra thì khá là rẻ so với ở Việt Nam.
cô, cho nên là mình đã mua. Ok, mình mua làm quà. Mình mua 4 hộp mask của Mediheal thì hay. Đây, một hộp này là của Mediheal. Cái này thì 5 năm trước mình với mẹ đi Hàn mình đã mua. Lần này mình mua lại để mình đã làm này từ 3 đến đây. Cái bọn con ta ra đây thử ấy. Đấy. Mình bảo Khảm nếu mà thế này nó không về Việt Nam đã phải. Ở Việt Nam thì nó phá sản. Baby giỏ. Nếu mà hủ đi ghép thả nó một cái là chút con người luôn. Okay. 감사합니다. Đứng đi. Cái chị nướng ăn tỏi. Có. Mày không có số làm vlog rồi. Không ai được cao như này hết. Chắn với cái mặt mình. Ê, cái này ngon đấy. Cái này này cái gì nhỉ? Cái mà là cái đầu tiên thì có kim tiềm này. Bây giờ mình sẽ đi mua đồ ăn sáng. Oh no. 들이 프로그램을 개발한 건 잠깐만 내가 이거 녹음기를 안 켰네. Thôi giải em luôn cho. Không mưa thì không biết. Lọ cái hũ cơ mà đi mua cái hộp giấy. Bố đi mua cái này, không có cái đấy. Cái hũ nhựa đẹp đẹp đấy đầy. Sữa bọn này cũng nổi mà. cái gì có ếch kêu.
chụp lên cũng không được đẹp. Nghe mọi người nhìn thấy là ở đằng sau rất là tối luôn ấy. Đi cho người ta nhiều chỗ thì người ta đang muốn đợi chỗ của mình. Một hai, nào mẹ Thảo vừa đi đi cho nào, Thảo vừa đi đi. Rồi, 1 2 3. Đứng đi đi. Đi qua. Mà hai mẹ con hôm qua ăn ngon quá này dẫn Bên này. rồi ăn kim chi này ngon lắm. Cà tí cho ngon. Không có mà bà vừa để sang một đĩa không một đĩa lòng ấy, nhưng mà nó thịt lòng hủ nhỉ. Bữa là giờ ăn giờ gọi cho mẹ đã bảo ăn canh thịt lợn. Con ăn cháo đây này, nhiều á. Hay là đấy có Con rồi đâu. ăn lấy của Linh này. Đừng có là vắng luôn tại vì trời mưa. Nhìn to quá. Nhưng mà cái cắt đất trời ơi mẹ ơi, mày ăn mấy bữa rồi bây giờ mày mới sợ béo. Bọn mình lại ra 7-Eleven. Cái nào? Dẻ cam. Ăn giống như khoai tây ở bên này. À cái ống khoai tây đấy á. Bao nhiêu ấy? 1.500, rẻ hơn gói bim bim. Có 2 gói. Như sáng nay mình mua cái này. Mình cũng mua cheese toast. Có ở Việt Nam này. Mình sẽ ăn cái gì đây chỉ có ở Hàn. Mình định mua 3 cái này. Cái này mua 2 tặng 1, nó mua 1 tặng 1. Quyết định cà phê giống với chị kem. Cà phê à? Nhà mình vừa uống cà phê rồi. Không phải cái đoạn này có một cái cổng ở đấy thôi. Giống như là nó chỉ là một cái cổng thôi. Bây giờ nhà mình đang ra Lotte Outlet. Cái lâu chuối ngon. Đấy, cái matcha này. Mình ăn gì? Mình ăn luôn. Bây giờ nhà mình đang ở Lotte Mart. Giờ mình đặt quà. Và Min nó đòi tôi mua cái này cho nó. Ok, tôi đã mua. Đau chân quá mọi người ơi.
đen mì tương đen. Đúng không? 안녕하세요. Bác đưa cho một cái menu tiếng Anh. Có mì tương đen rồi có mì ấy đấy. Trong đen là 7.000 won. Menu đấy. Ai gọi món này đầy ngon đấy? Linh. Của Minh á. Linh. À. Miếng nếm từ ra của cái da. Anh có đồ giày đâu, tôi ướt chân. Tháo cả giày này chưa? Qua người uống được luôn. Thì tẩm bột dán thôi mà các con. thì có bảo không ngọt được mà. Ăn mì tương đen, ăn của mì tương đen ngon. À, thế thì đợi mì tương đen nha rồi ăn. Kìa, cha chăm nhau, tam nhau. Mì trộn lên cho. Phải có nước nước cơ. Để trước cho bố đi dẫn con đi ăn thì bà con thích. Thế à? Bố đi ở đấy. Về tắm nước, đá ở trên luôn. Còn cái mũi. Thay vì ghét con với mẹ. Phải thử với đi. Trộn chẳng đều cái này. K-pop, BTS, BTS. K-pop, K-pop. Blackpink, Blackpink. 블랙핑크 작년에 베트남에서 콘서트 했어요. Con đi. Cắn đi mua hết được. Ông bảo sao? Biết Blackpink ngon, biết ghê. 요리고 일단 그거 나는 미소가 조금 하드로만高くなっちゃったそれはいいんじゃない時間の無駄にせずに済むなんかまだつかめない感じGọi đi xe buýt thì mất bao nhiêu? Đi xe buýt gì? Nếu mà đi Ê, buồn ngủ quá.
Bye.